Tiếp tục những diễn biến đáng chú ý về cuộc xung đột ở Đông Âu. Gần đây có thông tin cho rằng cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã phát tín hiệu cho Tổng thống Nga Vladimir Putin tiến hành sáp nhập lãnh thổ Ukraine bằng cái nháy mắt. Thực hư ra sao? Trong khi đó, Ukraine kêu gọi chấm dứt những suy đoán về thời điểm nước này bắt đầu cuộc phản công. Cùng lúc Nga lên tiếng tố Anh muốn thiêu rụi Ukraine bằng đạn uranium. Liên quan đến vụ rò rỉ tài liệu quân sự của Mỹ, chuyên gia mô tả đây là một trong những sự kiện tồi tệ nhất ở thế kỷ 21. Các tin tức quốc tế đáng chú ý khác, nhà lãnh đạo Triều Tiên yêu cầu tăng cường khả năng răn đe chiến tranh. FBI cảnh báo người dân Mỹ không sử dụng trạm sạc pin công cộng. Độc đáo truyền thống dội nước vào phụ nữ trong lễ phục sinh ở Slovakia. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị trở lại với chương trình Thế giới hôm nay. Tiếp tục với những tiết lộ xoay quanh cuộc chiến ở Ukraine. Theo thông tin từ Newsweek, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã chờ đợi một cái nháy mắt ra hiệu từ ông Donald Trump để tiến tới kiểm soát một số lãnh thổ của Ukraine. Trong buổi phỏng vấn với đài PBS, cựu công tố viên người Mỹ Mueller Andrew Weissman cho biết, ông Putin muốn tuyên bố một số lãnh thổ của Ukraine thuộc Liên bang Nga cần có một cái nháy mắt đồng ý từ cựu Tổng thống Donald Trump. Theo cựu công tố viên, nội dung này đã được trao đổi qua thư từ giữa cựu chủ tịch chiến dịch tranh cử của ông Trump, Paul Manafort, và trợ lý Điện Kremlin, Konstantin Kilimnik. Ông Weissman cho biết đây là dấu hiệu rõ ràng chứng minh về những gì mà ông Putin đang thực hiện. Ông Weissman là một trong những cấp phó đắc lực nhất của luật sư Robert Mueller, người đi đầu trong các cuộc điều tra về việc Nga can thiệp vào cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2016. Theo ông Weissman, cựu chủ tịch chiến dịch tranh cử, ông Manafort đã bị kết tội gian lận. Nhân vật này có mối liên hệ với các quan chức Ukraine thân Nga và phụ tá Điện Kremlin, ông Kilimnik. Ông Weissman tiết lộ rằng Manafort và Kilimnik đã thảo luận về một kế hoạch hòa bình ở miền đông Ukraine có lợi cho Nga. Kế hoạch này đã được hai người này trao đổi trong tháng 8 năm 2016. Báo cáo điều tra của Mỹ cho biết, với vị trí cấp cao của mình, ông Manafort chia sẻ thông tin với tình báo Nga đã trở thành mối đe dọa phản gián nghiêm trọng. Sau khi cuộc chiến ở Ukraine diễn ra hơn một năm, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố ông chỉ cần 24 giờ để chấm dứt xung đột. Tháng trước, ông Trump cho biết ông sẽ đạt được thỏa thuận với Moscow nếu tái đắc cử vào năm 2020. Trong buổi phỏng vấn gần đây, ông Trump nói rằng, ít nhất tôi có thể đạt được thỏa thuận gì đó tại khu vực nói tiếng Nga của Ukraine, và bây giờ Ukraine đang bị thổi bay thành từng mảnh. Trong khi đó, qua bản đánh giá mới của Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW, tổ chức này cho rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin có thể sử dụng một ngày lễ tôn giáo quan trọng sắp tới để đề xuất ngừng bắn nhằm trì hoãn cuộc phản công của Ukraine. Theo ISW, ông Putin có thể sử dụng ngày lễ phục sinh của chính thống giáo Nga là ngày 16 tháng 4 để kêu gọi ngừng bắn với mục đích tôn trọng tôn giáo. Với thống kê vào năm 2019, khoảng 78% dân số Ukraine theo Cơ đốc giáo chính thống. Giáo hội chính thống Ukraine giờ đã tách biệt với Nga, nhưng các tranh cãi về sự liên kết với giáo hội Nga đã gia tăng trong thời gian gần đây. Trong lễ Giáng sinh vào đầu năm 2023, Nga đã kêu gọi ngừng bắn 36 giờ và điều này đã bị Kiev bác bỏ. Quân đội Ukraine cho biết Nga vẫn tiếp tục tấn công trong suốt thời gian đó. Báo cáo của ISW viết rằng giới lãnh đạo Nga đã thường xuyên sử dụng các ngày lễ tôn giáo để kêu gọi ngừng bắn nhằm tác động đến tình hình chiến tuyến đang bị bế tắc. Theo ISW, Moscow đã từng không đồng ý lệnh ngừng bắn trong lễ phục sinh hồi tháng 4 năm ngoái vì khi đó lực lượng quân sự của họ vẫn còn mạnh. Tuy nhiên, đến năm nay, ISW dự đoán Điện Kremlin sẽ yêu cầu ngừng bắn trong lễ phục sinh để có thời gian củng cố lực lượng quân sự, đồng thời phô trương là Tổng thống Putin muốn bảo vệ đức tin của đạo Cơ đốc. ISW nhận định động thái này có thể giúp Nga tiến tới giành chiến thắng tại thành phố Bakhmut ở miền đông và củng cố hệ thống phòng thủ trước khi Ukraine phản công vào mùa xuân. Tổ chức nghiên cứu cho rằng phương Tây và Ukraine từ lâu đã thảo luận về một đợt phản công vào mùa xuân. Số vũ khí viện trợ được đưa đến Ukraine vào tháng 3 cũng là để phục vụ cho chiến dịch mùa xuân. Trong khi đó, ở phía Nga, cựu Tổng thống Dmitry Medvedev trong những tuần gần đây cho biết Bộ Tổng tham mưu Nga đang lập kế hoạch chống lại cuộc phản công của Kiev. Trong khi đó, người phát ngôn Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine, ông Alexei Danilov lên tiếng kêu gọi chấm dứt những suy đoán về thời điểm nước này bắt đầu cuộc phản công.
Chia sẻ trên Twitter, ông Danilov nói, cuộc phản công của Ukraine diễn ra mỗi ngày và lực lượng Ukraine đang hành động thận trọng, có hệ thống và nhất quán. Vị quan chức nói thêm rằng, bất kỳ thông tin nào bị thổi phồng liên quan đến thời điểm Ukraine triển khai chiến dịch quy mô lớn đều gây bất lợi cho các kế hoạch của lực lượng phòng vệ của Ukraine. Tuần trước, ông Danilov tiết lộ rằng hiện có không quá 5 người biết về kế hoạch phản công chi tiết của quân đội Ukraine. Ông đồng thời khẳng định các quan chức Ukraine đang cố tình đưa ra tuyên bố sai lệch về thời gian phản công để gây nhiễu thông tin cho quân đội Nga và Điện Kremlin. Cuộc phản công mùa xuân của Ukraine đã trở thành chủ đề được bàn luận sôi nổi trong nhiều tháng qua, được thúc đẩy bởi các phát biểu từ quan chức Ukraine và phương Tây. Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Alexei Reznikov vào tháng trước nói rằng họ có thể bắt đầu cuộc phản công vào tháng 4 hoặc tháng 5. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cũng đưa ra nhận định tương tự vào tuần trước. Mới đây, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga bà Maria Zakharova cho biết Vương quốc Anh muốn thiêu rụi Ukraine bằng cách cung cấp cho Kiev vũ khí uranium nghèo. Bà Zakharova viết trên Telegram hôm 10 tháng 4 rằng, với việc gửi vũ khí uranium nghèo đến Ukraine, Vương quốc Anh đang muốn biến lãnh thổ này thành vùng đất rực lửa và hoang vắng. Sẽ không có tiếng Nga ở đó và cả tiếng Ukraine cũng vậy. Tất cả chỉ có sự im lặng như Chernobyl và Pripyat. Ý của nữ ngoại giao Nga muốn nhắc đến nhà máy điện hạt nhân Chernobyl và thành phố Pripyat cách đó khoảng 2,5 mét, được xây dựng dành riêng cho công nhân nhà máy. Sự cố hạt nhân tại Chernobyl năm 1986 đã khiến nhiều vùng ở miền Tây nước Nga và châu Âu chìm trong phóng xạ, trở thành một trong những thảm họa kinh hoàng nhất trong ngành năng lượng nguyên tử thế giới. Bà Zakharova cho biết, đạn uranium nghèo đã được sản xuất hàng loạt và xuất hiện trong các chiến dịch của NATO. Theo người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga, người dân Nam Tư là nạn nhân đầu tiên của loại đạn này, tiếp đó là quân nhân Ý, những người sử dụng chúng với mức độ lớn ở Nam Tư. Bà Zakharova chỉ ra rằng ngày càng có nhiều người Ý kiện Bộ Quốc phòng nước này vì căn bệnh ung thư do đạn uranium gây ra. Phát biểu được nữ ngoại giao Nga đưa ra sau khi Bộ Quốc phòng Anh khẳng định tác động của đạn uranium nghèo đối với quân nhân và môi trường có thể sẽ thấp. Hiện London chưa có phản hồi mới về vụ việc. Liên quan đến vụ rò rỉ tài liệu quân sự của Mỹ mới đây, được biết các cơ quan an ninh của quốc gia này đang xem xét lại cách họ chia sẻ bí mật nhạy cảm và tìm cách đối phó với hậu quả ngoại giao sau sự kiện này. Người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby cho biết, Tổng thống Joe Biden đã được thông báo về vụ rò rỉ các tài liệu quân sự. Theo ông Kirby, một số tài liệu đã được sửa chữa nhưng không xác nhận liệu các hồ sơ mật này có tính hợp lệ hay không. Một nguồn tin từ chính phủ Mỹ cho biết các nhà điều tra đang nỗ lực tìm ra tổ chức hoặc cá nhân đứng sau tung ra các vụ tài liệu mật. Sự kiện rò rỉ mới đây có thể là nghiêm trọng nhất và gây thiệt hại nặng nề nhất cho chính phủ Mỹ kể từ sau vụ tiết lộ hồ sơ mật của cựu nhân viên tình báo Edward Snowden. Giáo sư nghiên cứu chiến lược Thomas Ries nói với Reuters rằng đây là một trong nhóm 5 vụ rò rỉ thông tin nghiêm trọng và đáng xấu hổ nhất của Mỹ ở thế kỷ này. Các tài liệu cho thấy nhiều kế hoạch của Mỹ liên quan đến vấn đề Ukraine, Israel, Trung Quốc và châu Phi. Nhiều ý kiến cho rằng người đứng sau tung tài liệu là một người Mỹ. Giáo sư Ries nói rằng các báo cáo khá hoàn chỉnh đối với một số trường hợp cụ thể, có những thông tin liên quan đến những gì mà Nga chuẩn bị làm ở Ukraine. Các báo cáo càng cụ thể thì càng có nhiều khả năng sẽ diễn ra. Điều đó thực sự tai hại. Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác trên thế giới. Hôm 11 tháng 4, Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki đã bắt đầu chuyến công du Mỹ kéo dài 3 ngày. Tại đó, ông Morawiecki sẽ gặp Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris và đến tham quan các công ty sản xuất vũ khí ở nước này. Newsweek cho biết, Thủ tướng Morawiecki là một trong những người kiên định với lập trường phản đối hoạt động quân sự đặc biệt của Nga. Trong bài luận do Newsweek xuất bản, ông Morawiecki giải thích rằng nếu Nga thành công kiểm soát Ukraine thì họ sẽ không dừng lại đó và tiến quân sang các nước NATO khác, trong đó có Ba Lan. Ông Morawiecki viết, chúng ta cần phải loại bỏ quan điểm là cuộc chiến hiện nay chỉ xảy ra với Ukraine. Đây không phải là cuộc chiến cục bộ mà là muốn đốt cháy cả châu Âu. Mục đích của Nga là gây bất ổn cho toàn bộ trật tự kinh tế toàn cầu. Phát ngôn viên chính phủ Ba Lan Piers Muller cho biết, ông Morawiecki gặp Phó Tổng thống Mỹ để thảo luận về các vấn đề an ninh và hợp tác song phương. Đây là chuyến thăm đầu tiên của quan chức cấp cao Ba Lan đến Mỹ kể từ khi Tổng thống Joe Biden nhậm chức. Ngoài ra, ông Morawiecki sẽ đến thăm các nhà máy sản xuất vũ khí. Tuy nhiên, Ba Lan không nêu tên các công ty này. Vị phát ngôn viên cho hay, trước những thách thức địa chính trị hiện nay, vấn đề vũ khí là ưu tiên hàng đầu của Ba Lan. Đây là lý do thúc giục Ba Lan tăng chi tiêu quốc phòng cho năm 2023 lên 4% GDP, một tỷ lệ cao nhất trong số các nước NATO. Ba Lan sẽ tăng cường mua vũ khí hiện đại từ Mỹ và các đồng minh khác.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Ba Lan cũng sẽ tham gia cuộc họp với Quỹ tiền tệ quốc tế IMF để thảo luận về kế hoạch đối phó với tình hình kinh tế toàn cầu bất ổn hiện nay. Giáo sư Mikhail Troitsky của Đại học Wisconsin-Madison bình luận với Newsweek rằng Ba Lan đang duy trì uy tín của mình với tư cách là đồng minh quan trọng của Mỹ ở châu Âu. Nếu Ukraine không thể đẩy lùi Nga, Ba Lan sẽ rơi vào tình thế nguy hiểm và cần sự hỗ trợ nhiều hơn từ Washington. Thưa quý vị, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin, nhà lãnh đạo Kim Jong-un hôm 10 tháng 4 đã chủ trì một cuộc họp quan trọng của Đảng Lao động Triều Tiên. Tại đây, ông Kim Jong-un đã yêu cầu đẩy nhanh quá trình tăng cường khả năng răn đe chiến tranh của Triều Tiên một cách thực tế và chủ động hơn. Theo nhà lãnh đạo Triều Tiên, đây là cách để Bình Nhưỡng đối phó với tình hình an ninh ngày càng xấu đi trên bán đảo Triều Tiên, liên quan đến các hành động gây hấn từ Mỹ và Hàn Quốc. Đây là cuộc họp mở rộng thứ 6 của Quân ủy Trung ương khóa 8 Đảng Lao động Triều Tiên. Căng thẳng đã liên tục gia tăng trên bán đảo Triều Tiên trong thời gian qua sau các vụ thử vũ khí của Triều Tiên và những cuộc tập trận liên tục giữa Mỹ và Hàn Quốc với sự tham gia của các khí tài chiến lược như máy bay ném bom B-52, B-1B và tàu sân bay USS Nimitz. Đáng chú ý, cũng trong ngày 10 tháng 4, Hàn Quốc cho biết Triều Tiên đã không phản hồi các cuộc gọi thường nhật qua các kênh liên lạc liên triều và đường dây nóng quân sự trong 4 ngày liên tiếp kể từ sáng ngày 6 tháng 4. Hiện Seoul đang tích cực tìm hiểu nguyên nhân, bao gồm khả năng trục trặc kỹ thuật. Trong khi đó, Bình Nhưỡng chưa có phản ứng về vụ việc. Trước đây, các cuộc điện thoại giữa Hàn Quốc và Triều Tiên từng bị gián đoạn do vấn đề kỹ thuật. Cũng trong ngày 10 tháng 4, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu thông báo rút lại quyết định sa thải Bộ trưởng Quốc phòng Yoav Gallant trong bối cảnh đất nước đang chứng kiến tình trạng bất ổn an ninh gia tăng. Thủ tướng Netanyahu cho biết ông và Bộ trưởng Gallant đã giải quyết bất đồng liên quan đến việc ông Gallant công khai kêu gọi chính phủ dừng kế hoạch đại tu tư pháp vào tháng trước. Phát biểu trong cuộc họp báo, người đứng đầu nhà nước Israel nói, tôi quyết định sẽ bỏ lại sau lưng những khác biệt giữa tôi và Bộ trưởng Gallant. Suốt 2 tuần qua, chúng tôi đã phối hợp cùng nhau làm việc chặt chẽ trong các vấn đề của đất nước. Cuối tháng 3, ông Netanyahu đã phải nhượng bộ trước làn sóng biểu tình phản đối cải cách hệ thống tư pháp trên cả nước kéo dài 10 tuần, khi ông tuyên bố đình chỉ cải cách, tạo điều kiện cho các cuộc đàm phán với các đảng đối lập. Trong khi đó, tình hình an ninh ở Israel gần đây cũng liên tục leo thang. Vào cuối tuần qua, một du khách người Ý đã thiệt mạng cùng một số công dân nước ngoài khác bị thương trong một vụ chiếc xe lao vào dòng người đi bộ ở một địa điểm nổi tiếng ở Tel Aviv. Vụ việc diễn ra vài giờ sau khi hai chị em mang quốc tịch Israel, Anh tử vong trong một vụ tấn công bằng súng ở bờ Tây. Trước đó, Israel cũng chứng kiến một vụ tấn công xuyên biên giới từ Liban mà nước này cáo buộc do lực lượng Hồi giáo Hamas ở Gaza thực hiện. Đáp trả, Israel đã nã tên lửa vào Gaza và miền nam Liban. Ở Mỹ, thư ký báo chí Nhà Trắng bà Karine Jean-Pierre hôm 10 tháng 4 cho biết, Tổng thống Joe Biden kêu gọi các thành viên Đảng Cộng Hòa hãy hành động để cấm các vũ khí tấn công. Phát biểu được bà Jean-Pierre đưa ra sau vụ nổ súng mới nhất ở nước này. Trước đó cùng ngày, một người đàn ông đã dùng khẩu súng bán tự động sát hại 4 người và làm bị thương 9 người khác tại một ngân hàng ở trung tâm thành phố Louisville, bang Kentucky. Theo lực lượng an ninh địa phương, nghi phạm là nhân viên hoặc từng là nhân viên ở ngân hàng. Đối tượng đã tử vong tại hiện trường, song chưa rõ là do súng của cảnh sát hay do người này tự gây ra. Tổng thống Joe Biden đã một lần lặp lại mong muốn Quốc hội sẽ thông qua luật kiểm soát súng đạn mới. Lần cuối nhà lãnh đạo đưa ra lời kêu gọi này là sau vụ nổ súng tại một trường học ở thành phố Nashville, bang Tennessee vào cuối tháng trước khiến 6 người, trong đó có 3 học sinh thiệt mạng. Các vụ tấn công bằng súng thường xuyên diễn ra ở Mỹ. Reuters dẫn số liệu của Gun Violence Archive (GVR), một tổ chức phi chính phủ về bạo lực súng đạn có trụ sở tại Mỹ cho biết, kể từ đầu năm đến nay, quốc gia này đã chứng kiến 146 vụ xả súng hàng loạt, tức là những vụ việc có từ 4 nạn nhân trở lên, không bao gồm kẻ tấn công. Vừa qua, Cục Điều tra Liên bang FBI của Mỹ đã cảnh báo người dân không nên sử dụng các trạm sạc pin công cộng miễn phí. Nguyên nhân là vì các hacker có thể chiếm quyền điều khiển các bộ sạc và lan truyền phần mềm độc hại, giúp chúng xâm nhập vào thiết bị công nghệ cá nhân của người dân. Vừa qua, văn phòng của FBI tại bang Colorado đăng thông báo trên Twitter rằng người dân nên tránh sử dụng trạm sạc miễn phí ở sân bay, khách sạn hoặc trung tâm thương mại. Các hacker đã tìm ra cách sử dụng cổng sạc USB để đưa phần mềm độc hại và giám sát thiết bị của người dân. Hãy mang theo bộ sạc và dây USB riêng rồi dùng ổ cắm điện công cộng. FBI cũng đưa ra hướng dẫn tương tự trên website chính của họ. FBI không đề cập đến trường hợp cụ thể nào bị xâm nhập thiết bị cá nhân thông qua vấn đề này. Văn phòng FBI ở Colorado cho biết họ chỉ đang muốn khuyến nghị người dân. Năm 2021, Ủy ban Truyền thông Liên bang FCC của Mỹ cũng cảnh báo về vấn đề tương tự.
Cơ quan này cho biết các thiết bị sạc USB công cộng dễ bị tấn công và hacker sẽ lấy tên người dùng cũng như mật khẩu, do đó người dân nên tránh các trạm sạc công cộng. Thưa quý vị, Ấn Độ sắp tới sẽ vượt Trung Quốc trở thành quốc gia đông dân nhất thế giới. Đồng thời, nước này cũng đang là một trong những nền kinh tế năng động nhất châu Á. Tuy nhiên, xã hội Ấn Độ đối mặt với vấn đề nan giải, đó là tỷ lệ phụ nữ tham gia lực lượng lao động hiện quá thấp. Theo dữ liệu của nhà kinh tế học Rosa Abraham thuộc Đại học Arjun Prevji, số lượng phụ nữ tham gia lực lượng lao động trong nền kinh tế đã giảm từ 35% vào năm 2004 xuống còn 25% vào năm 2022. Trung tâm Giám sát Kinh tế Ấn Độ đưa ra một báo cáo ảm đạm hơn, đó là chỉ có 10% phụ nữ trong độ tuổi lao động tìm được việc làm. Điều này có nghĩa lực lượng lao động Ấn Độ chỉ có 39 triệu lao động nữ so với 361 triệu lao động nam. Các chuyên gia cho rằng hiện tượng này diễn ra do văn hóa Ấn Độ vẫn đang hạn chế khả năng làm việc của nữ giới. Trong quan niệm truyền thống ở quốc gia này, người phụ nữ không nên tham gia vào các công việc ở bên ngoài xã hội mà chỉ thích hợp để chăm sóc con cái hay làm việc nhà. Kể từ thời kỳ cải cách trong những năm 90, Ấn Độ đã nỗ lực tạo ra quyền bình đẳng trong việc tiếp cận giáo dục giữa nam và nữ. Nữ giới ở quốc gia này có quyền theo đuổi các chương trình giáo dục bậc cao như đại học. Tuy nhiên, lại xuất hiện một vấn đề mới là không có cơ quan hay công ty nào chịu nhận họ vào làm việc. Bất bình đẳng giới vẫn tồn tại dai dẳng trong xã hội Ấn Độ thông qua nhiều quy định bất thành văn trong tuyển dụng. Nền kinh tế quốc gia Nam Á đang ở giai đoạn dân số vàng với một lực lượng lao động trẻ và năng động. Các chuyên gia cho rằng đây là cơ hội lớn nhất để Ấn Độ tăng tốc trở lại một nước phát triển trong tương lai khi lực lượng lao động của quốc gia được huy động triệt để. Hãng tư vấn McKinsey cho rằng Ấn Độ có thể tăng GDP thêm 552 tỷ đô la thông qua việc tăng tỷ lệ phụ nữ tham gia lực lượng lao động thêm 10%. Chuyển sang các tin tức văn hóa nổi bật. Hôm 10 tháng 4, Tổng thống Mỹ Joe Biden và vợ đệ nhất phu nhân Jill Biden đã đón hàng nghìn khách đến Nhà Trắng để dự lễ Lăn chứng phục sinh thường niên. Lễ Lăn chứng phục sinh là một sự kiện truyền thống do cựu Tổng thống Rutherford Bertrand Hayes khởi xướng vào năm 1878. Bên cạnh hai chú thỏ phục sinh, vợ chồng Tổng thống Biden khởi đầu lễ hội bằng việc chào đón du khách từ ban công Nhà Trắng trước khi cùng các gia đình giao lưu và tham gia các hoạt động ở Shore, bãi cỏ phía nam Nhà Trắng. Trong bài phát biểu đầu sự kiện, Tổng thống Joe Biden nói, ở Mỹ, bất cứ điều gì cũng có thể xảy ra nếu chúng ta nhớ chúng ta là ai và cùng nhau hành động. Chúc mọi người có khoảng thời gian tuyệt vời ở đây. Chúa phù hộ tất cả chúng ta và cầu xin Chúa bảo vệ quân đội của chúng ta. Hoạt động chính của lễ hội là lăn trứng. Những trẻ em dự sự kiện sẽ lăn những quả trứng với nhiều màu sắc khác nhau bằng chiếc thìa cán dài. Trong khi đó, ở Slovakia, những người đàn ông đã làm sống lại truyền thống phục sinh của đất nước bằng cách dội nước lên phụ nữ. Đây như một cách để chào mừng ngày lễ, cũng như đánh dấu sự khởi đầu của mùa xuân. Trong trang phục truyền thống, những người đàn ông đi bộ đến từng nhà và đưa người phụ nữ ra ngoài, tạt nước và đánh nhẹ họ bằng roi làm từ cành liễu. Sau đó, họ cùng khiêu vũ trong tiếng nhạc truyền thống vui nhộn. Erika Zinakova, 23 tuổi, chia sẻ, dù thời tiết ngoài trời rất lạnh, nhưng nghi thức này khiến tôi vô cùng thích thú. Trong khi đó, Marian Olszewski, một thành viên ban nhạc cho biết, nếu các cô gái được dội nước, họ sẽ trở nên xinh đẹp hơn qua mỗi năm. Lễ phục sinh là một ngày lễ quan trọng ở Slovakia, cũng như các quốc gia Đông Âu khác. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.